Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't. Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với kênh Baby Slam, là mình bé Vàng đây, và hôm nay mình có một khách mời vô cùng đặc biệt. Không phải là Ngọc Diệp đâu, bạn này vô cùng đặc biệt đó. Và mình đặt tên cho bạn ấy khi mà đến Baby Slam chính là bé Mập đây. Hôm nay bạn mình sẽ làm thử thách, đó chính là bánh chấm sốt kinh dị nha. Và nguyên liệu chúng ta cần có đó chính là sô cô la chảy này, dầu ăn, gì đây? Chính là bột canh, đường thốt nốt, dầu ăn, gì dầu chứ, và tương ớt. Chúng ta cần có những cái lá bốc thăm gia vị nha. 2 cốc nước và 2 cái bánh. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thử thách thôi. Let's go. Bây giờ bạn mình sẽ còn từ xì xem ai là người bốc thăm trước nha. Bọn mình sẽ có 3 keo nha. Let's go. One, two, gì ra cái này. Và các bạn ạ, không tính lần này nha. One, two, gì ra cái này. Yeah, mình 1 điểm rồi. Ai thắng nhá là người bốc thăm trước. One, two, gì ra cái này. Không tính. One, two, gì ra cái này. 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 Yeah, mình quyết định là sẽ thắng rồi. Yeah, mình sẽ được bốc thăm trước nha. Bây giờ mình sẽ bốc thăm thôi. Mình sẽ chọn cái này. Mình sẽ bốc cái này. Mình có xì dầu. Mình có xì dầu các bạn ạ. Ok, bây giờ đến lượt bạn này chơi nha. Bé mèo phải cầm cái túi xì dầu này thôi. Cái nhiều nhất trong chỗ này và mình sợ nhất là cái này luôn. Chỉ trước cái này một bước rồi, mình sợ cái thứ hai là cái tương ớt các bạn ạ. Bây giờ thì sẽ đếm bạn này bốc thăm. Bốc thăm đi nào. Tương ớt các bạn ạ. Yeah. May quá mình sẽ không còn cơ hội và tránh mất cái báo tố của mình rồi. Yeah. Cầm tương ớt đi. Bây giờ thì bé mẹ sẽ bốc nha. Cái gì đây? Ui, mình quên mất bỏ lại cái lá thăm lúc nãy mình bốc ra các bạn. Bây giờ mình sẽ chọn cái này. Dầu ăn. Mình phải ăn dầu ăn các bạn ơi. Giờ thì mình sẽ lấy cái này về. Giờ sẽ đến rồi. Được chocolate đấy kìa. Vậy là mình sẽ phải ăn muối hoặc đường thốt nốt sao? Oh, hey. Cầm về. Ok. Ai. Bây giờ thì mình sẽ bóc nha. Muối. Oh really? Không thể tin được các bạn ạ. Oh my god, muối thì cầm muối về thôi. Vậy là cuối cùng bạn ấy được có đường này, thật là gia vị không hề hay thế nào. Tương ớt với sô cô la. Hay quá đi. Bây giờ thì chúng mình sẽ lấy một cái bát để trộn với nhau nha. Bé mèo đã trở lại với lợi hại hơn xưa. Bé mèo đã lấy bát và thìa ở đây. Bây giờ bọn mình trộn với nhau nhé. Các bạn ơi, đây là hỗn hợp của bé Mập các bạn ạ. Tan tành. Còn đây là của mình. Sự kết hợp giữa những thứ gia vị, trừ dầu ăn đó mà.
Nhìn nó cũng ngon phết đấy các bạn, mình rất là thích. Bây giờ bọn mình sẽ ăn nha. Bây giờ bọn mình sẽ bóc bánh mà chấm cho kinh dị đó nha. À, bọn mình có phải đặt giờ đúng không? Bọn mình đã hẹn 1 phút rồi đây là các bạn ạ. Bây giờ thì bọn mình sẽ bắt đầu thử thách thôi. Bây giờ mình sẽ start the time mình nha. 1, 2, 3. Mình sẽ lấy bánh ra nè. Chết rồi. Các bạn đi. Không chút nào. Mình không thấy các bạn được. Mình sắp hết thời gian rồi. Ôi ôi. Nó hết bánh rồi các bạn. Mà ớn quá. Mình chắc chắn thua. Từ mấy giờ mình không chấm một gì sốt nào cả. Mình chấm mặn dầu ấy thấy kinh rồi. Không, cả hai đều thua cả. Mình sẽ phỏng vấn để mập nha. Từ nãy giờ tất cả mình ăn đều chấm với sốt này đúng không? Thế mình thua rồi. Có mình ăn mình không chấm. Cho mình uống nước chứ. Sốt kinh cực. Uống nước kinh. Ấy cái nó mặn mặn nó còn chua chua. Nó chưa ra nước à? Nó mới kiểu được. Mình rất là chắc cay. Ăn em bé. Không phải say say kinh cực. Mình rất là cay luôn. Cục cay. Mình rất mặn thua các bạn ạ. Ăn thêm cái này đây. Không. Bây giờ mình thua rồi. Úp. Nên là mình sẽ phải làm một thử thách gì đó với mặt dành ra cho mình nhé. Các bạn có thấy cảnh quay của bọn mình nó khác không? Tại vì mình mới chuyển nhà mới xong đấy. Đây là cái góc học tập của mình nha. Nó cũng to hơn lần trước rất là nhiều. Bằng cái bàn học lần trước của chị mình. Đây là phòng mình các bạn ạ. Nó cũng bình thường. Phòng mình nữa nha. Còn có cả phòng chị nữa. Hello. Các bạn ơi, bọn mình chỉ quay cái góc học tập của mình thôi, với cả phòng thôi. Chứ mình đổ hết bí mật ra thì mình đánh chết. Bye bye các bạn nha. Các bạn nhớ like, share và subscribe cho bọn mình nhé. Bế mặt chào các bạn đi nào. Hey. Bye bye. Bye bye. See you again. Nhớ đăng ký cho bọn mình nhá. Vì nút đăng ký của mình hỏng rồi. Ấn thử hộ bọn mình xem. Ấn thử nhá. Ấn thử nhưng mà không được hủy đâu. Ấn thử nha. Và nút like cũng bị hỏng rồi. Các bạn ấn vào xem nào. Còn nút dislike thì không hỏng. Nó bình thường. Nói chung là nó hỏng. Nhưng mà các bạn nhớ ấn 2 lần để kiểm tra nhá. Với cả nút chia sẻ nữa cũng hỏng luôn. Các bạn nhớ ấn nhé. Chia sẻ cho một người nào khác. Ok, bye bye các bạn.